Hôm nay thì mình sẽ làm sữa chua. Làm sữa chua bằng nồi cơm điện cao tầng Xiaomi. Vì làm bằng nồi cơm điện rất dễ thành công và không bị tách nước. Ok, bây giờ mình sẽ lấy cái nồi ra. Sau đó thì mình sẽ tráng cái nồi qua nước sôi. Làm sữa chua thì mọi người nên kỹ một xíu, tráng mọi thứ qua nước sôi. Thì như vậy mới dễ thành công được. Công thức mình làm thì sẽ có một hộp sữa tươi không đường Vinamilk 1 lít, một hộp sữa đặc 380g và 2 hũ sữa chua. Sữa chua có đường hoặc là không đường đều được. Sữa chua thì mình lấy trong tủ lạnh ra để ở ngoài khoảng 3 tiếng cho nó nguội hẳn. Còn nếu lấy ở trong tủ lạnh ra làm liền thì nó sẽ không thành công. Làm bằng nồi cơm điện này thì mình không cần phải nấu gì hết, chỉ cần trộn tất cả các nguyên liệu lại với nhau cho đều. Sau đó bỏ vào nồi, bấm cái nút là xong. Cái nồi nó tự nấu cho mình luôn. Hồi nãy là mình bỏ sữa chua vô trước, sau đó thì đổ khoảng nửa hộp sữa tươi, rồi sau đó là sữa đặc. Sau khi bỏ sữa đặc vô hết thì lại tiếp tục bỏ sữa tươi. Nói chung là cái nào bỏ vô trước, cái nào bỏ vô sau không quan trọng. Quan trọng là ba hỗn hợp này nó hòa quyện lại với nhau càng đều càng tốt. Hộp sữa tươi này sau khi sử dụng xong thì mọi người có thể giữ lại để trồng giá bằng đậu xanh. Video trồng giá trong hộp sữa thì mình có đăng lên rồi, mọi người có thể tham khảo nhé. Sau khi hỗn hợp đã hòa quyện đều thì mình sẽ bắt đầu nấu. Mọi người vào cái app Mi Home, sau đó chọn nồi cơm và mình sẽ chọn chế độ nấu sữa chua. Mình có thể nấu trong 6, 8, 10, 12 tiếng. Mình sẽ chọn nấu trong 6 tiếng cho nó nhanh. Ok, bắt đầu nấu thôi. Sau 6 tiếng thì nó sẽ có thông báo là nấu xong rồi. Và lúc đó thì mình có thể múc sữa chua ra. Ok, và sau 6 tiếng, sữa chua nó đã đặc sánh lại rồi nè. Bây giờ mình sẽ múc ra và để vào ngăn mát tủ lạnh. Mình đựng vào những cái hộp thủy tinh giống như vậy. Trước khi sử dụng những cái hộp này thì mọi người cũng nên tráng qua nước sôi để cho sạch sẽ. Và để cho sữa chua của mình được giữ lâu hơn nhé. Nhà mình có hũ gì thì xài hũ đó thôi. Mọi người có những cái hũ sữa chua nhỏ nhỏ thì bỏ vào đó nha. Bây giờ mình sẽ bỏ vào ngăn mát và sử dụng dần. Đây là thành quả sau 4 tiếng bỏ vào ngăn mát nè. Sữa chua có thể úp ngược được luôn. Và nhìn rất là sánh mịn. Đúng là kiểu hương vị sữa chua nhà làm luôn á. Nó béo béo, nó thơm thơm, nó ngọt ngọt. Cái này ăn không cũng ngon, mà ăn với yến mạch cũng ngon. Ăn với trái cây thì càng ngon hơn nữa. Nói chung là dễ làm mà ngon xuất sắc. Có cái nồi cơm điện Xiaomi này cũng tiện ghê á. Giờ thì mình mới biết làm sữa chua bằng nồi cơm điện nó dễ vậy luôn á.